Hàng ngày ấy thì mình sẽ thường là mình sẽ ra vườn mình xem là cà chua chín thì mình hái về, nếu mà không hái nhanh thì chào mào nó mổ nó ăn trước mình. Đấy, thì trong vườn của mình ấy thì vì mình thích có hoa nữa mà, thế nên là mình trồng trồng cả hoa cả, cây rau trái xen canh với nhau để, thứ nhất là vừa lúc nào cũng có hoa để cắm trong nhà này, thứ hai nữa là cũng để hạn chế sâu bệnh ăn ăn rau ấy. Đấy. Sau, một thời gian mà mình xây dựng ngôi nhà rồi mình làm vườn và mình bắt đầu, chuẩn bị cho cái công việc, kinh doanh của mình ở đây ấy, thì thực sự là mình đã hoàn toàn thích nghi và mình càng ngày càng cảm thấy là cái cuộc sống thì nó phù hợp với mình. Mình không còn nhớ nhung hay là, muốn trở về sống ở thành phố nữa. Và thực sự là mỗi khi mà về về đây ấy, sống ấy thì mình thấy khỏe hơn, vui hơn, ngủ ngon hơn. Sáng dậy sớm thấy khỏe khoắn mà thấy đi ra vườn, thăm vườn rồi trồng cây, trồng cối, ngắm hoa mình thấy rất là dễ chịu, vui lắm. Xin chào mọi người, mình tên là Hương. Năm nay mình 40 tuổi và bây giờ mình đang có một cái doanh nghiệp nhỏ kinh doanh, sản xuất một số cái sản phẩm từ nông sản, từ trái cây ở Mộc Châu. Vào năm 2021 ấy, trong một lần mình đến Mộc Châu nghỉ thì mình có đi thăm thú xung quanh và thực ra là cái mong muốn có một ngôi nhà ở nông thôn ấy, ở vùng núi thì mình đã có mong muốn từ lâu rồi. Nhưng mà khi mà đến Mộc Châu ấy thì mình quyết định là mình rất là thích cái mảnh đất này vì khí hậu cũng như là phong cảnh ở đây ấy, rất là đẹp. Thế quyết định mua cái mảnh đất này vào khoảng tháng 3 năm 2021. Sau đó thì mình lên kế hoạch xây dựng và bắt đầu xây dựng vào tháng 8 năm 2021. Đây là mảnh đất này thì ở khu vực thị trấn Nông Trường của Mộc Châu. Và xung quanh là đồi chè, cũng có ít dân cư thôi. Ở đây dân cư ở đây cũng thưa thớt và từ đây đến trung tâm thị trấn Mộc Châu khoảng 10 km. Căn nhà này thì mình xây dựng dựa trên một cái khung nhà sàn cũ, nhà sàn 3 gian 2 trái và diện tích nó khoảng hơn 60 mét. Thì mình có xây thêm ra khoảng 15 mét làm cái khu vực nhà vệ sinh. Mình rất là yêu thích cái phong cách đồng quê châu Âu, đồng quê Pháp, và mình đồng thời là mình cũng mong muốn là làm sao để hài hòa giữa cái kiến trúc của văn hóa dân tộc Tây Bắc với cả cái sở thích riêng của mình là kiến trúc đồng quê châu Âu. Thì mình cố gắng mình làm hai cái phong cách đấy nó hòa hợp với nhau. Tất cả mọi thứ là đều mình tự thiết kế thôi. Nhiều khi là vừa làm vừa có những cái ý tưởng mới thì trong cái quá trình thi công ý thì mình lại thay đổi làm thôi, chứ không có một cái bản vẽ thiết kế hay là một cái plan ban đầu. Bởi vì là Mộc Châu là một cái vùng ôn đới và mùa đông thì rất là lạnh, nên mà khi mà mình ứng dụng cái nhà sàn người Thái ở vùng Tây Bắc vào cái kiến trúc nhà của mình ý, thì mình cũng có thay đổi một chút, đó là mình xây tường kín ở dưới tầng 1 để giữ ấm, cũng như là để mùa hè thì chống nóng. Đồng thời là mình cố gắng là mình mở rất là nhiều không gian ra để đón cái ánh sáng tự nhiên vào nhà. Đấy, thì đấy là cái mà mình kết hợp giữa cái sở thích cá nhân với cả là cái kiến trúc bản địa. Kiến trúc bản địa thì họ làm kín, tại vì là họ để mục đích của họ là giữ ấm mà. Thì họ làm kín, nhưng mà mình muốn mở không gian ra để mình có thể ngắm nhìn xung quanh ý. Thế nên là mình mở rất là nhiều cửa sổ. Mình cũng có đi tham khảo, đi đến các cái bản làng tham khảo, quan sát những cái ngôi nhà
nhà người Thái ấy, thì mình rất là thích cái mái ngói màu xám, ngói xi măng cũ ấy của người Thái. Và mình được biết là xung quanh bây giờ khi mà người ta xây mới ấy, thì những cái ngói xi măng cổ này người ta không còn dùng nữa, và người ta sẽ bỏ đi, thường là người ta sẽ đập bỏ để đem ra đổ ra ngoài đường ấy để lát đường. Thì lúc đó thì mình đi xin về thôi, mình xin người ta cho không lấy tiền luôn, mình chỉ mất công thuê xe rồi thuê người chở bốc dỡ mang về cho mình. Nhưng mà mình cũng thích cái màu ngói cũ, nó mang đến cái cảm xúc hơn là cái ngói mới. Sau khi mà mình xây dựng xong ngôi nhà ấy thì mình cũng có suy nghĩ về cái việc là mình sẽ có một công việc mới để vừa đảm bảo thu nhập ấy. Thì mình cũng có bắt đầu bán một số sản phẩm chế biến từ nông sản. Và đến hiện tại thì có thể nói là cái công việc này cùng với cái việc là mình đón khách đến ngôi nhà thì cũng có thu nhập, cũng đủ cho sinh hoạt. Khi mà mình bắt đầu làm móng ấy thì mình đã nhận nuôi 2 em bé cún. 2 bé cún mới sinh khoảng được vừa mới cắt sữa, và mình có đưa về nhà luôn, có nghĩa là nhà chưa có nhưng mà chó trong nhà thì đã có. Thì 2 bé đấy thì bây giờ còn một bé thôi, một bé thì đi mất ấy, thì bây giờ có một bé ở đây, và bạn ấy trở thành một người trong nhà cũng như là một người dẫn đường rất là thân thiện. Và mình cũng có thêm một bạn poodle là bạn mình mang từ Hà Nội lên. Khi mà lên đây thì bạn ấy thích đi chơi loanh quanh, việc gần như là mình không thể chăm sóc bạn ấy như là ở thành phố được, nhưng mà bạn ấy, mình nghĩ là bạn ấy happy hơn nhiều khi mà ở đây, có nhiều không gian hơn để cho bạn ấy đi chơi, chạy nhảy,